Cái gì đây? Sao cái gì? Ôi, đâu thì nhiều. Đã biết tối qua con gì phải ăn. Lại tung tóe hết thế này. Con gì không biết. Ăn hết cái đồ của mình thế này nhỉ? Con gì nó về ăn cơm mình không biết này. Không phải hôm qua mình ngủ ở đây mà. Bẩn hết rồi. Nó biết con gì. Con gì mà. Con gì thì ăn cơm hết của mình. Giờ nay lại không có chi ăn rồi. Tức là con chó, con gì đây. Con mình có bị sao không? Chân. Nước cơm của mình. Con gì? Chả biết con gì. Chắc mình phải làm cái chạm bát lên cao này mới được. Sáng dậy mình có cơm gì ăn này. Thôi mình làm xem có cái gì.
เ
3 cân. Nó 13.000. 2 cân 25.000. Em không quên nhiều đâu. Vừa rồi. Nó có một canh. Nó thuốc này bán thế nào ấy? Có một canh. Nó sẽ một cân. Chua đấy chua để con ăn nữa. Ướt lắm cái bao này à? Em chưa? Về làm gì bán, về làm gì bán, thì là người buôn à, đến đây chị không về bán. Nếu mà chị gọi máy ship
เ
món gì này? Món gì về tìm đồ ăn này. Đây, nồi. Chắc chắn nó chú chưa xa này. Ai về đây trộm đồ? Đâu được rồi nhỉ? Nó trốn nhỉ?